Xin chào anh em, thưa anh em, video này anh em kỹ thuật của Cánh Đồng Vàng sẽ giới thiệu hướng dẫn cho tất cả anh em bảo dưỡng định kỳ lần đầu tiên Roda 100 đến 150 giờ của máy John Deere 3036E. Thưa anh em, đối với máy John Deere thì cái thời gian chạy Roda và thay nhất lần đầu nó là 100 đến 150 giờ thì chúng ta làm lần một. Và thưa anh em, làm lần một những cái gì và như thế nào, chuẩn bị những cái thiết bị và dầu nhất như thế nào thì anh em hãy xem thật kỹ video này. Tiêu chuẩn của hãng John Deere là như vậy, khoảng từ 100 giờ đến 150 giờ là chúng ta bắt đầu làm lần một thưa anh em. Và lần một đấy thì anh em cần phải chuẩn bị một số thứ. Thứ nhất là lọc nhớt động cơ, thứ hai là lọc nhớt thủy lực, thứ ba là nhớt động cơ, thứ tư là nhớt cầu trước và một số các cái chi tiết liên quan, nhưng mà đó là 4 thứ mà anh em cần phải có để chúng ta cần phải thay thế. Còn nhớt cầu sau là chúng ta không cần thay thế mà chúng ta chỉ cần kiểm tra, nếu như thiếu thì chúng ta trầm thêm. Và thưa anh em, để mà thay được những cái đó, để mà có những cái đó thì anh em có thể liên hệ với Cánh Đồng Vàng John Deere để chúng ta mua những cái thiết bị, những cái dầu nhớt cốc lọc đó chính hãng của John Deere để thay cho nó đảm bảo. Và thưa anh em, mình sẽ quay cho anh em biết dầu nhớt cụ thể của máy John Deere. Đây là nhớt của hộp số. Nhớt của hộp số thì chúng ta dùng để đổ cầu trước. Hộp số và cầu trước chúng ta dùng một loại duy nhất, một loại, dùng chung một loại nhé thưa anh em. Đây ạ, đây là nhớt hộp số và đây là nhớt động cơ. Đây là nhớt động cơ. Chỉ số này SAE 15W40. Thưa anh em, đây là nhớt động cơ. Nhớt động cơ của John Deere thì có hai loại. Thưa anh em, nhớt động cơ của máy John Deere có tới hai loại. Loại thứ nhất là loại vừa quay cho anh em xem, là lịch bảo dưỡng, lịch thay thế của nó là 250 giờ một lần. Còn có một loại Plus, có nghĩa là cộng đấy, là 500 giờ mới phải thay. Nhưng mà mình khuyên anh em nên dùng ở cái điều kiện môi trường của chúng ta, bụi nhiều rồi các cái điều kiện khí hậu nó phức tạp, nên là chúng ta cứ dùng cái loại nhớt thông thường thôi, là 250 giờ thay một lần cho nó yên tâm. Và thay thế ra thì nó mát, mọi thứ nó rất là ok. Và mình sẽ cung cấp cho anh em một số cái thông tin về cái lịch bảo dưỡng của nó như sau. Một là đối với 100 đến 150 giờ thì chúng ta mới làm lần một, anh em lưu ý như vậy. Đối với các dòng máy khác thì có thể là 50 giờ, nhưng mà cái dòng máy này nó có cái thiết kế đặc trưng đặc biệt nên là thời gian thay của nó kéo dài hơn. Thứ nhất là nhớt động cơ thì chúng ta thay ở 100 đến 150 giờ là chúng ta thay một lần, đồng thời với thay lọc động cơ luôn. Đó là một. Và sau đó cứ 250 giờ chúng ta mới phải thay. 250 giờ tức là sao? Là khi mà đồng hồ giờ nó hiện lên là 350 giờ thì tức là cứ một lần thay là 250 giờ làm việc nhé thưa anh em. Đó là đối với nhớt và lọc nhớt động cơ. Đối với nhớt thủy lực thì chúng ta thay lọc nhớt thủy lực cũng ở thời điểm 1 là 100 đến 150 giờ là lần đầu tiên, chỉ thay lọc nhớt thủy lực thôi. Còn sau đó thưa anh em, cứ 1250 giờ, thưa anh em, là 1250 giờ mới phải thay nhớt thủy lực. Một cái thời gian nó rất là dài đối với cái nhớt thủy lực của cái con máy này. Và anh em đã biết rồi, nhớt thủy lực thì nó rất là nhiều và nó rất là mắc tiền thưa anh em, nhưng cái thời gian thay nó dài thì chúng ta sẽ đỡ tốn các cái chi phí bảo dưỡng máy đi. Và nhớt thủy lực đối với cái máy này, nhớt thủy lực là nhớt cầu sau luôn và nhớt cầu trước luôn. Vậy thì nhớt cầu sau có cái dung lượng là 33 lít thưa anh em, 33 lít nhớt thủy lực cầu sau và 3,8 lít nhớt thủy lực cầu trước. Đây ạ, cầu trước là 3,8 lít. Đó là tổng cộng về nhớt thủy lực. Và đối với nhớt cầu trước thì chúng ta sẽ thay cũng lần một luôn. Nếu như mà anh em phải đi trong các cái môi trường mà nó ngập nước này, nó khó khăn khắc nghiệt, đặc biệt là ngập nước nhiều, thì chúng ta nên thay nhớt cầu trước vào cái thời điểm này 100 đến 150 giờ. Đó là việc thứ nhất về lọc nhớt và nhớt động cơ. Việc thứ hai chúng ta cần làm đó là kiểm tra các cái vệ sinh các cái két nước, cũng như là dung dịch làm mát xem nó có thiếu hay không. Và dung dịch làm mát thưa anh em chưa phải thay, anh em cứ tha hồ chạy đi đến 2000 giờ mới phải thay cơ. Và thứ ba đó là kiểm tra cái mức nhớt thủy lực ở trong
ở trong hộp số đây ạ. Cái tay này là kiểm tra mức nhớt thủy lực, chúng ta rút ra chúng ta kiểm tra, nếu như mà không đủ thì chúng ta thêm nhớt thủy lực vào. Nhớt thủy lực nhớ là phải thêm nhớt chính hãng và đúng loại thì nó mới không bị phản ứng với nhau, nhớ cho mạnh là như vậy. Và thăm nhớt ở cầu trước đây ạ, thăm nhớt cầu trước là chỗ này đây, anh em sang bên phía này này, đây đây chúng ta tháo cái con ốc này ra, đây tháo con ốc này ra và chúng ta sẽ thấy ở trong này cái con ốc này nó có cái que thăm luôn đấy. Nhớ là để ở cái địa hình vị trí bằng phẳng ở mặt sân của mọi người là đã được rồi, và rửa sạch cái máy đi để chúng ta làm, chúng ta tháo, chúng ta thay cho nó chuẩn. Và thưa anh em, việc thứ tư chúng ta cần làm đó là điều chỉnh dây cura này, vệ sinh cái bên ngoài két nước, rồi vệ sinh lọc gió. Việc thứ năm là tăng đưa lại chân phanh, đây chân phanh này, hai chân phanh này, độ rơi của chân phanh là từ 2 đến 2,5 cm. Đây độ rơi tức là từ đây này đến đây này, đấy anh em thấy đây, từ đây này đến đây, từ đây xuống đây, đây độ rơi nhé là 2,5 cm. Và nhớ là hai cái chân phanh này luôn luôn phải bằng nhau để cho nó phanh hai bên chuẩn. Kiểm tra điều chỉnh độ rơi chân phanh rồi thì đương nhiên là chúng ta sẽ điều chỉnh độ rơi của chân côn. Đây anh em thấy chân côn bên này là từ 2,5 đến 3 cm. Đây đây thưa anh em, ví dụ ở mặt này 2,5 đến 3 cm. Đó là hai cái chúng ta cần phải điều chỉnh tức là bằng, tức là trong nội dung video anh em của kỹ thuật của Cánh Đồng Vàng sẽ hướng dẫn để cho anh em. Và thứ sáu thưa anh em, thứ sáu chúng ta sẽ phải bơm mỡ vào tất cả các cái vị trí có bơm mỡ. Đầu tiên đó là hai cái gối đỡ cầu trước ở đây, bơm mỡ vào đây, vào hai cái gối đỡ cầu trước này, rồi bơm mỡ làm sao cho nó phòi cái mỡ đen ra nhé thưa anh em. Và bơm mỡ ở hai cái ti mỡ đây, hai cái ti mỡ của chân phanh thưa anh em. Chân phanh thì mỗi chân mỗi ti đó là 4 vú rồi nha, 4 cái ti rồi. Cái ti thứ 5 là ở chân côn, chân côn có một ti. Và thứ 6 là ở phía sau đây ạ, ở phía sau của hệ thống móc 3 điểm là ở này, tăng đơn giữa có 2 cái, tăng đơn kiếm có 1 cái thưa anh em. Đó, và ngoài ra chúng ta tra nhớt vào tất cả các cái vị trí này, nhớ là tra nhớt tất cả các vị trí gen này, gen tăng đưa bên ngoài, rồi chốt đấy, chốt rồi mắt trâu thưa anh em. Các cái vị trí này là chúng ta nên tra nhớt nhé, chứ chúng ta đừng có bơm mỡ là bùn nó sẽ vào đây, nó sẽ thành một cái loại đặc quyện sệt. Nhớ là tra nhớt, và tra nhớt vào cả cái trục VTO đây, tra nhớt vào trục VTO để cho nó trơn tru và bảo quản cái trục VTO thật là tốt. Tiếp tục một việc quan trọng nữa là chúng ta cần phải kiểm tra áp suất lốp đây ạ, áp suất lốp. Thưa anh em, áp suất lốp của cái bánh sau là cỡ 1,6 cân đến 1,8 cân, 1,6 đến 1,8 kg lực trên cm vuông. Đó là nghĩa là cái đồng hồ đo là 1,6 cân đến 1,8 cân thưa anh em. Và đối với lớp trước là 2,3 cân đến 2,6 cân, 2,3 cân đến 2,6 cân. Đó là thông số của lốp. Và ngoài ra thưa anh em, thì chúng ta phải kiểm tra tổng thể toàn bộ cái máy này, nào là co cúp, nào là các cái vị trí bắt cái hệ thống tiêu thủy lực, rồi hệ thống nhiên liệu, cũng như là chúng ta kiểm tra cái lọc tách nước để làm vệ sinh nếu có cái sự bẩn rồi nước ở trong cái lọc tách nước của nhiên liệu nữa thưa anh em. Nếu như mà sạch sẽ thì không cần thiết phải làm. Và đó là những cái việc mà chúng ta cần phải làm, cần phải kiểm tra, cần phải điều chỉnh ở thời điểm là 100 đến 150 giờ thưa anh em. Và bây giờ anh em kỹ thuật của Cánh Đồng Vàng sẽ hướng dẫn chi tiết cho anh em các cái vị trí xả nhớt, rồi các cái que thăm nhớt, rồi tháo ra lắp vào như thế nào thưa anh em. Xin mời anh em. Trước khi thay nhớt thì chúng ta cần phải khởi động cái động cơ lên cho nó ấm thôi nha. Thưa anh em, là nếu như mà anh em đang chạy mà nó nóng thì chúng ta phải để cho nó nguội ấm đi, về ấm thôi để chúng ta mới bắt đầu là xả nhớt ra, kể cả thay nhớt thủy lực về sau khi máy chạy được 1250 giờ cũng vậy.
trước khi thay chúng ta nhớ là khởi động động cơ lên cho nó ấm, rồi chúng ta mới tháo cái nhớt động cơ và mọi thứ. Thế anh em, việc đầu tiên là chúng ta kiểm tra động cơ. Đây, mở nắp động cơ đây. Rồi đấy, nó sẽ tự chốt lại. Và mở cái nắp bên hông này. Đây, dùng tua vít ấn vào, vặn ngược chiều kim đồng hồ. Đây là cái chốt lắp nhanh, nhưng mà chúng ta có thể dùng tua vít hoặc dùng một cái gì đó nó bằng đấy, tháo lên thời gian như vậy. Đây thưa anh em, đây là cái vị trí mà đổ nhớt động cơ. Đây, đổ nhớt động cơ đây ạ. Đây là cái que thăm nhớt động cơ này. Đây là que thăm nhớt động cơ, rút ra cho anh em xem nhá. Đây, khi mà chúng ta thăm nhớt động cơ thì chúng ta nên là để chúi cái que thế này. Đây thưa anh em, có hai vạch trên và vạch dưới này. Đây, vạch trên này. Đây, vạch trên và đây là vạch dưới. Thì nhớ là ở cái mức vạch trên, cách vạch trên cỡ đổ nhớt là sau khi mà máy hoạt động ấy thì cách vạch trên cỡ 1 phân, 5 ly đến 1 phân, đừng có chạm vạch trên. Đó, 5 ly đến 1 phân là vừa thôi anh em, 5 ly đến 1 phân là sẽ đủ. Nhưng mà sau khi máy khởi động nhé thưa anh em, rồi cắm vào. Rồi, đây là lọc nhớt động cơ. Đó, đây là lọc nhớt động cơ. Đây thưa anh em, đây là cái con ốc xả nhớt của động cơ. Đây, chỉ một con ốc này thôi, dùng tiếp khóa 17 và vặn ngược chiều kim đồng hồ là nó sẽ ra đây anh em. Đây ạ. Rồi. Và mình sẽ quay ra xa cho anh em xem này. Đây, chỉ có một con đấy thôi. Một con đấy. Đây. Đúng cái vị trí này thôi. Đối với các cái dòng máy khác ấy thì nó tới 2 con hai bên luôn. Nhưng mà đối với dòng máy này thì người ta tiết kiệm cho chúng ta rất là nhiều thời gian và công sức, nên là người ta chỉ thiết kế một con thôi, một con này thôi. Và nhớ sau khi xả nhớt ra rồi thì chúng ta vặn chặt và kiểm tra lại 2-3 lần. Nhớ là kiểm tra lại 2-3 lần những cái con ốc xả nhớt cho mạnh, để cho nó chắc ăn, để cho tránh trường hợp là chúng ta tháo ra lắp vào mà vặn lóng rồi nó đề ốc rồi nó rơi hết nhớt ra là rất là phức tạp và mệt mỏi thôi anh em. Đó là đối với nhớt động cơ. Và tiếp theo là chúng ta thay lọc nhớt động cơ. Đây ạ, thay lọc nhớt động cơ thì rất là dễ, dùng kìm dây hoặc kìm xích. Đây, dùng kìm dây hoặc kìm xích, chúng ta tuốt vào, chúng ta vặn, cũng vặn ngược chiều kim đồng hồ thôi anh em, là nó sẽ ra. Rồi sau khi mà vặn được lọc nhớt động cơ rồi thì chúng ta cần phải vặn cái lọc nhớt mới vào ngay. Cho anh em vặn lọc nhớt mới vào ngay vào đây. Đây là lọc nhớt. Đây là lọc nhớt động cơ của máy John Deere. Một điều anh em cần lưu ý là khi mà thay cái lọc nhớt này thì chúng ta cần phải bôi nhớt vào quanh cái miệng gioăng cao su của nó. Đây ạ. Nhớ là bôi nhớt quanh cái miệng gioăng cao su của nó. Để làm gì? Để cho cái gioăng cao su này nó kín hơn và nó không bị cháy thưa anh em. Đặc biệt với anh em là tất cả những cái gioăng cao su chúng ta cần được bôi nhớt chính cái nhớt động cơ luôn, và vặn vào luôn sau khi mà chúng ta tháo cái lọc nhớt trong máy ra, để cho nó đảm bảo an toàn là không có cái gì vướng vào bên trong cả. Thưa anh em, khi vặn vào thì chúng ta chỉ cần vặn thật chặt bằng tay, bằng 2 tay là được. Còn nếu như mà anh em nào yếu quá, đúng rồi, vặn chặt bằng 2 tay là được. Và nếu anh em nào yếu quá thì có thể lấy cái, nhớ là cái kìm làm sao cho đừng có biến dạng cái lọc nhớt đi, và vặn nhẹ là được. Đó, vặn nhẹ vừa tay là được thưa anh em. Vâng. Giờ sao ký vào đây cầm về hả? Tách nước, lọc tách nước. Thì anh em lọc tách nước là chúng ta kiểm tra cái phao đỏ ở phía dưới. Đây ạ, cái kiểm tra đúng rồi, cái phao đỏ ở phía dưới. Nếu như phao đỏ nó dừng đến đâu thì không bẩn ở đó, và bởi vì cái lọc tách nước này nó là cốc trong nên chúng ta hoàn toàn có thể nhìn thấy. Đó, khi mà chúng ta tháo thì chúng ta xả cái nút đáy là được. Đây ạ, xả cái nút đáy này ra. Rồi xả nút đáy này ra, và nhớ là khóa cái van này lại. Đây. Đó, chúng ta khóa cái van này lại.
là như thế này là khóa này. Và sau khi xả xong rồi chúng ta vặn ốc dập lại rồi chúng ta mở ra, chờ một chút xíu cho nó bơm đầy cái này, và đồng thời là bật cái bơm điện này lên. Bật bơm điện thì bằng cách là bật chìa khóa thôi. Bật chìa khóa chờ khoảng 1-2 phút là nó sẽ tự xả ra cho chúng ta để nổ là xong. Rồi, đó là cái cách làm bảo dưỡng động cơ, thay lọc động cơ, và đây là lọc nhiên liệu thôi anh em. Tiếp theo chúng ta kiểm tra cái dây Cura, độ căng của dây Cura. Đây ạ, độ căng của dây Cura. Thì anh em tìm cái vị trí ở giữa nhất, anh em ấn vào, ấn tay vào. Đó, anh em ấn tay vào. Ấn tay với lực khoảng 9 đến 10 cân và nó vào sâu cỡ 7 mm là được, là đạt cái độ căng. Nếu như chúng ta cần căng thì chúng ta sẽ làm thế này ạ. Chúng ta cần tăng thì đây. Đây thôi anh em, chúng ta tháo cái con ốc này ra. Đây. Tháo con ốc khóa này ra. Con ốc khóa của cái máy phát Dynamo nhé thưa anh em. Tháo con ốc khóa, nới con ốc khóa của máy phát Dynamo ra. Hay nhất. Hai chứ. Đừng để kéo nó không có gọi. May cắt quay lòng rồi. Ông Tuấn về Cả 4 tấn đi không một. ông bà làm xong chưa mà. Rồi vào không? Thưa anh em, tiếp theo là kiểm tra mức nước làm mát ở bình nước phụ. Đây là bình nước phụ. Anh em nhớ là mức nước làm mát của bình nước phụ nó chỉ 1/2 bình thôi. Luôn luôn là 1/2 bình thôi. Đó, 1/2 bình. Tại sao 1/2 bình? Bởi vì khi mà bình nước chính nó nóng, nó tràn qua thì nó sẽ tràn qua bình nước phụ, thì bình nước phụ còn khoảng không gian để chứa lại cái nước đó để không bị tràn ra bên ngoài, và luôn luôn duy trì ở 1/2. Và nhớ là nếu như chúng ta thiếu thì chúng ta châm thêm nước sạch thôi anh em, châm thêm nước sạch. Đây là cách mở nắp cái nước. Chúng ta xoay bình thường 60 độ. Đấy, thấy nó hơi mắc nặng rồi, đây. Rồi chúng ta ấn xuống, ấn mạnh xuống và xoay ra. Nhớ là ấn mạnh xuống xoay ra chứ đừng có xoay thế là nó gãy mất gãy mất cái rãnh cá này nha thưa anh em. Đây ạ. Đó, rồi kiểm tra cái mực nước trong này cho nó đủ. Và nếu như mà cần đổ vào đây thì chúng ta cũng chỉ cần đổ nước sạch lọc ở máy RO là ok. Này, đặt vừa vào khớp này. Rồi chúng ta vặn bình thường vào. Vặn bình thường vào. Khập. Đó, xong chúng ta vặn thêm cho nó đủ là được, không cần phải ấn nữa. Mở ra thì phải ấn nhưng vặn vào thì không. Và đối với bình ắc quy, thưa anh em, đối với bình ắc quy là ắc quy nước, chúng ta đổ thêm khi mà bình ắc quy thiếu. Thì có rất nhiều video của kênh KTM Kỹ thuật Máy nói về chuyện này rồi, là chúng ta đổ thêm nước thì chúng ta cũng đổ nước sạch là ok. Nước sạch, nước uống RO của chúng ta ấy là ok. Tháo những cái vít này ra và đổ thêm cho nó. Đổ thêm cho nó đến mức level up là ok. Rồi đây là lọc thủy lực. Đây là cục lọc thủy lực. Cục lọc thủy lực rất là to. Nói chung là mình thấy thay cái lọc thủy lực này thì rất là phí, nhưng mà theo quy định thì vẫn phải thay thôi, cho nói an toàn. Và lọc thủy lực anh em cũng vậy. Cắm kìm dây hoặc kìm xích vào, chúng ta quay ngược chiều kim đồng hồ là nó sẽ ra. Đây ạ, vị trí lọc thủy lực đây. Đó. Đây là vị trí lọc thủy lực nha. Ở ngay dưới gầm lên xuống của chúng ta. Rồi, sau khi tháo lọc thủy lực, chúng ta cũng làm hệt như là lọc động cơ, và chúng ta tra một chút nhớt vào quanh cái gioăng cao su của lọc, và chúng ta vặn chặt lại bằng cái tay siết đó một cái lực vừa phải vừa đủ, và kiểm tra nhớt thủy lực.
Rồi chúng ta thăm đến nhớt thủy lực. Đây anh em, đây là que thăm nhớt thủy lực. Đó. Rồi chúng ta rút lên đấy, chúng ta cũng để xuôi xuống đây ạ. Để xuôi xuống, xong sau con rô đây, từ đây đến đây nhớt thủy lực nó sẽ nằm trong khoảng đây, thì phun là ok rồi. Đó. Và nếu như thiếu thì chúng ta bỏ thêm, tra thêm nhớt thủy lực chính hãng của máy John Deere cho nó đảm bảo chất lượng. Và nhớ là cắm vào cho nó cẩn thận để cho nó đỡ bị văng các cái nhớt ra. Chỉnh chân côn, nhớ là thông số độ dơ là từ 2,5 đến 3 cm đây ạ. Và để tăng chỉnh được nó thì chúng ta cần phải xuống dưới gầm đây. Và đây là con bu lông tăng chỉnh. Chúng ta tháo chốt ra. Thưa anh em, tháo các cái chốt chẻ này ra. Rồi, đấy ạ, tháo chốt chẻ ra và vặn cái con gen này. Vặn cái tăng đơ gen này làm sao cho cái độ dơ của chân côn. Đây. Độ dơ của chân côn là từ 2,5 đến 3 cm. Đó là thứ nhất. Thứ hai là chúng ta tăng chỉnh cái độ dơ của bàn đạp phanh. Bàn đạp phanh thì có hai bên thôi anh em. Đây, bàn đạp phanh. Đấy, bàn đạp phanh là từ 2 đến 2,5. 2 đến 2,5 cm. Rồi, bàn thứ nhất, phanh bên phải, đây ạ. Chúng ta tháo cái con ốc đó ra, tháo con ốc này ra và tăng bằng cái gen dài, ống gen dài này, làm sao cho đủ độ dơ là được. Đó là bên phải, còn bên trái là chúng ta sẽ đi sang bên trái đây. Đây thưa anh em. Đây là con này. Đó, chúng ta cũng làm tương tự như bên phải thôi. Tháo con ốc hãm và tăng bằng cái gen dài, ống gen dài đó là ok. Rồi, sau khi xong thưa anh em, thì chúng ta tiến hành đến việc là bơm mỡ vào các cái vị trí này. Tất cả là có 2 cái ti đường trước. 2 ti đường trước thưa anh em. Đây, 2 ti đường trước. Đây là ti đường trước này. Gối nhá, gối bơm mỡ, gối đỡ cầu trước này. Đây là 2 ti gối đỡ cầu trước. Tiếp tục này. 2 ti của đây, 2 ti của chân phanh. Chân phanh, đúng, 2 ti chân phanh cho anh em đây. Đó, là 4. 1 ti chân côn là 5. Đây, 1 ti chân côn. 1 ti chân côn là 5. Đấy. Và 2 tăng đơ giữa. 2 ti tăng đơ giữa treo kiếm, treo nông cổ là 7. 1 ti tăng đơ phải của kiếm là 8. Tất cả 8 vị trí chúng ta cần phải bơm mỡ. Đó. Rồi các cái vị trí tra nhớt vào các cái vị trí này. Mắt trâu này, tăng đơ xích này, gen này, là những thứ chúng ta cần phải tra và cần phải bơm. Kiểm tra tổng thể một vòng tất cả các cái loại co cút cụ thể của bơm thủy lực này. Đó, trợ lực lái này, co cút xem nó có gì nhớt hoặc có cái gì không, đột biến không. Đấy, của thước lái này, xi lanh lái này, các cái co cút này nhìn xem là nó có bị ra nhớt không, và các cái rắc điện. Đó, xem nó các cái vị trí này, cong keo đi qua nó có bị đứt, bị sứt, bị cong hay bất cứ gì không. Lọc gió thì nhớ là lọc gió, cái đây là cái cổ xả là phải nằm phía dưới, và lưu ý là nhà sản xuất đã đánh dấu 2 cái mũi tên này rồi, thì chúng ta tháo lắp cái nắp này để cho cái cổ xả nó nằm xuống dưới để xả bụi là ok. Rồi chúng ta xịt lọc gió. Thưa anh em, khi chúng ta xịt lọc gió thì chúng ta nhớ là có cái vòi xịt ở trong ra, vỗ xong xịt ở trong ra để cho nó bung cái nhờm ra, thế nhỉ? Bung cái nhờm ra ngoài. Chúng ta đừng có xịt từ trên xuống, từ ngoài vào, mà chúng ta xịt từ trong này. Làm một cái vòi xịt từ trong thì nó sẽ rất là tốt. Rồi. Thưa anh em, đó là một số thao tác để chúng ta bảo dưỡng máy John Deere 3036E
ở 100 đến 150 giờ mà chúng ta gọi là rô ra. Và hy vọng rằng những cái kinh nghiệm và những cái cách làm đó sẽ giúp cho anh em bảo dưỡng được cái máy của mình một cách chủ động và giảm tối thiểu các cái chi phí cũng như là các cái thời gian để chỉnh sửa bảo dưỡng thao tác máy cho chính xác. Chúc anh em người khỏe máy khỏe. Nếu anh em nào cần các cái phụ tùng chính hãng lọc nhớt về máy John Deere thì hãy liên hệ với cánh đồng vàng John Deere 0343 528 789. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em vào các video lần sau.